Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì theo yêu cầu mình sẽ làm một món bánh quy. Thì làm với cái công thức bằng chảo, không cần là nướng. Thì mời các bạn đăng ký kênh ủng hộ mình ha. Thì mình dùng đây là 2 cái trứng gà lớn, 150g bột mì. Thì mình dùng đây là bột mì đa dụng 100g đường là chưa tới nửa chén, 5g bột nở baking powder hay là 2 muỗng cà phê, tí xíu muối, và đây là bột cacao. Thì mình dùng 1 muỗng canh, chút nữa mình sẽ lường lại ha. Trước hết thì mình đập 2 cái trứng gà vô trong cái tô nè. Trứng gà của mình là trứng gà lớn, nếu các bạn dùng cái trứng nhỏ thì mình dùng 3 cái ha. Mình khuấy sơ rồi mình sẽ cho muối vô. Rồi các bạn cho hết đường vô luôn. Đường, muối và trứng thì mình sẽ đánh. Mình đánh cho đường nó tan ra. Cho đường nó tan lõn ra vậy nè. Rồi bây giờ mình sẽ đi gây bột cho vô. Bột các bạn có thể rây hoặc là không rây cũng được. Rây thì nó mịn hơn. 2 muỗng cà phê bột nở mình cho vô luôn là 5g. Bột nở này các bạn phải dùng đúng cái hiệu dùng cho bột nở baking powder ha. Đừng có dùng cái muối nở baking soda là không được. Mình cho cái bột cacao mình chỉ cho 1/2 thôi, mình chừa lại 1 phần. Và vừa cho bột gây vô thì mình vừa trộn. Cho xong thì các bạn trộn cho bột của mình nó đều với cái phần nước trứng. Thì mình thấy lúc này nó sẽ hơi khô ha. Nó không có được ướt thì mình cho vô thêm từ 70 cho đến 100ml nước lọc. Để cho cái bột của mình nó được lõn ra. Và khuấy xong cho nó mịn lại. Thì mình cho vô đây là 80ml nước tùy theo cái bột của các bạn cũ hay là mới thì cái độ hút nước nó khác nhau. Và cái bột của mình nó sẽ có cái dạng sền sệt vậy nè. Mình sẽ đậy lại để đây nửa tiếng. Trong lúc chờ bột nghỉ thì mình cho cái phần bột cacao còn lại vô. Và cho vô đây sữa đặc. Đây là sữa đặc có đường. Mình cho khoảng chừng 3 muỗng canh sữa đặc vô. Mình sẽ khuấy, mình làm cái kem cho tí xíu nước cho nó lõn ra. Khuấy sơ cho bột cacao và sữa nó hòa quyện với nhau. Mình sẽ làm cái kem cacao. Bắt lên bếp, các bạn khuấy với lửa nhỏ. Khuấy cho cái hỗn hợp bột cacao của mình nó sệt lại và nó chín. Rồi lúc này nó sôi và nó sền sệt lại nè. Bây giờ mình tắt bếp được rồi ha. Các bạn đừng có để lâu quá, nó dễ bị cháy. Quay trở lại bột của mình thì mình để được nửa tiếng. Bây giờ mình sẽ khuấy nó lên. Cái bột nó sẽ có cái dạng sệt. Các bạn đừng có cho nó lỏng quá ha. Lỏng quá là cái bánh không ngon. Khuấy sơ rồi mình sẽ đi dùng cái túi. Ở đây thì mình cho vô đây chút xíu dầu ăn vô trong cái túi ni lông nè. Để cho cái bột của mình dễ bóp. Mình sẽ gót cái phần bột vô trong cái túi hết luôn. Cái túi ni lông hoặc là cái túi dắt bông kem. Thì mình cho vô trong cái túi vậy nè, chút nữa mình bóp ra cái bánh nó dễ hơn. Các bạn sẽ buộc cho nó chặt lại. Và cái đầu thì cắt một lỗ nhỏ nhỏ thôi, đừng có cắt lỗ lớn quá. Bắt chảo cho nó nóng chảo thì mình để với lửa nhỏ. Và mình sẽ cho bánh vô. Cái bánh quy thì nó sẽ nhỏ nhỏ vậy nè. Nhìn nó sẽ ngon hơn Để vô thì mình sẽ gán chút cho cái bề mặt nó nổi lên bong bóng vậy nè.
Rồi bây giờ mình sẽ trở bề bánh. Cái bánh ở dưới nó vàng rồi đó. Cái mặt trên các bạn thấy nó khô ráo thì cái mặt ở dưới nó mới chín và nó chín vàng. Khi mà thấy cái bánh nó vàng đều hai mặt thì mình sẽ lấy bánh ra. Cái bánh này á, càng vàng á, thì nó càng giòn ngon. Còn nếu mà nó không vàng á, thì nó sẽ có cái độ mềm mềm xốp xốp ha. Lấy bánh ra thì mình rán tiếp những cái bánh còn lại. Rán xong hết mình sẽ cho vô trong dĩa. Rồi mình làm xong hết những cái bánh rán rồi. Đây là cái bột kem cacao hồi nãy nè. Bây giờ nó nguội nó sẽ sệt hơn. Và mình lựa cái bánh nào mà hai cái nó đều nhau á, mình sẽ chét kem vô để mình ốp cái bánh lại. Rồi hai cái đó đều nhau rồi ha. Bây giờ mình sẽ chét kem cacao vô. Cacao sữa. Các bạn cũng có thể dùng sô-cô-la. Mình chét sơ lên trên cái bánh vậy nè. Rồi mình sẽ úp nó lại. Rồi vậy là mình xong một cái bánh cacao với cái nhân kem cacao luôn. Cái kem cacao á thì nó có cái màu đen mà mình làm đậm, còn nếu các bạn thích nhạt nhạt thì mình cho cái bột cacao ít thôi. Những cái bánh nhỏ nhỏ xinh xinh. Đây là cái phần kem mình cho vô trong cái túi nhỏ nè. Mình cũng sẽ cắt cái lỗ nhỏ nhỏ rồi mình sẽ chét lên trên mặt bánh. Bánh cacao phủ kem cacao. Rồi vậy là mình đã hoàn thành xong cái món bánh quy mà rán bằng chảo, không cần là nướng, với cái nhân cacao sữa, bột kem. Bánh cực kỳ đơn giản luôn, bạn nào cũng có thể làm được mà không cần phải tới cái bột kem hoặc là đến cái lò nướng. Nhìn cái bánh rất là dễ thương ha. Nó nhỏ nhỏ xinh xinh. Ăn vào thì mình thấy nó có cái độ ngọt và đặc biệt rất là thơm cái mùi cacao sữa. Cái bánh á thì nó xốp xốp và nó có cái độ giòn giòn nhẹ nhẹ, xốp xốp mềm mềm giòn giòn, thơm mùi cacao sữa lắm luôn. Và độ ngọt cũng rất là ngon. Và đến đây thì mình xin kết thúc video. Nhớ like và đăng ký kênh ủng hộ mình, chia sẻ các video giúp mình, và mọi đóng góp của các bạn hãy để phần bình luận bên dưới nha. Xin cảm ơn, hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.